Tôi xuyên không thành nữ phụ độc ác trong tiểu thuyết Long Mạo Thiên Nam Bình. Nhiệm vụ đầu tiên hệ thống giao là tôi chê nam chính đến muộn, tức giận tát vào mặt anh ta, giữa thanh thiên bạch nhật, dẫm đạp lên lòng tự trọng của nam chính. Nhưng tôi sợ quá. Anh ta thật sự sẽ không trả thù tôi sao? Hệ thống, nếu anh ta lén bịt miệng đánh trả thì sao? Tôi sẽ bị đánh chết mất. Cô sợ cái gì? Nam chính bây giờ đang che giấu thực lực. Trả thù cô là chuyện của vài năm sau rồi. Cô mau đi cho tôi. Còn muốn hoàn thành nhiệm vụ về nhà không hả? Đúng là nhát gan. Người bị đánh đâu phải cô. Cô đương nhiên nói không đau lưng rồi. Cũng không trách tôi sợ nam chính. Đoạn Kiều cao 1m9, là Long Mạo Thiên trùng thương nghiệp tương lai. Tôi lấy hết can đảm đến trước Đoạn Kiều, nhắm mắt làm liều, tát một cái vào mặt anh ta. Đến muộn như vậy, cậu cố ý đúng không? Cậu có biết? Ai, lời trách móc còn chưa nói hết. Tôi đột nhiên cảm thấy xúc cảm dưới tay không đúng. Cái tát vốn định vào mặt, lại trực tiếp xuống yết hầu của nam chính. Đoạn Kiều lạnh lùng liếc nhìn tôi. Tôi sợ quá đi mất. Tự nhiên mũi cay xè. Lời thoại lập tức chuyển hướng. Cậu có biết người ta sợ lắm không? Đoạn Kiều còn chưa kịp nổi giận, đã thấy tôi khóc thút thít. Cơn giận của anh ta tự nhiên nghẹn lại. Đại tiểu thư nhà bên cũng có lúc sợ hãi sao? Cô sợ cái gì? Không xa có ánh mắt thèm thuồng của đám con trai, liếc qua đôi chân nhỏ trắng nõn của tôi. Đoạn Kiều liếc mắt đã đoán ra đáp án. Anh ta hơi nghiêng người che cho tôi, giọng điệu lạnh lùng. Liễu Như Yên, lần này tôi không so đo với cô. Lần sau còn động tay động chân thì đừng hòng có tay. Trong cốt truyện tôi nghe Đoạn Kiều nói vậy càng tức giận. Ném thẳng một nắm tiền vào mặt anh ta chỉ là đồ hèn mọn. Sau đó vênh vào sai anh ta xách hành lý. Nhưng bây giờ giọng điệu của hệ thống là hận không thể rèn sắt thành thép. Mau diễn đi, cô là nữ phụ độc ác mà. Cô ta khiêu khích cô như vậy, cô còn không tức giận à? Tôi run run lấy tiền ra. Còn chưa kịp biết Đoạn Kiều đã sợ hãi làm rơi hết xuống đất. Nhưng hệ thống, anh ta mà bẻ gãy tay tôi thì sao? Cô đang nói cái gì vậy? Cái giọng điệu ấm ức này là sao? Tôi mặc kệ sự thúc giục của hệ thống trong đầu. Vì bảo toàn đôi tay của mình, vắt óc nghĩ cách đi theo cốt truyện. Nhà tôi đã cho bố cậu công việc. Cậu có thái độ gì vậy? Bọn họ cứ quấn lấy tôi. Nhưng tôi chỉ muốn cậu giúp tôi xách hành lý. Không có cậu tôi thật sự rất sợ. Tôi vốn dĩ đang khóc, người lại thấp bé, đứng trước Đoạn Kiều cao lớn, nói bằng giọng nghẹn ngào như vậy. Tự nhiên trông có vẻ đáng thương. Đoạn Kiều cúi đầu nhìn tôi, đột nhiên mất kiên nhẫn nhét cho tôi mấy tờ giấy. Cũng không đợi tôi nói gì, đã kéo vali hành lý của tôi đi về phía ký túc xá. Tôi ngẩn người sờ mặt mới phản ứng lại. Anh ta bảo tôi lau nước mắt, bị hệ thống ép buộc. Tôi vẫn cắn răng nói ra lời thoại gốc. Vậy sau này cậu còn đến muộn không? Nếu cậu còn đến muộn, thì tôi sẽ còn tát cậu. Nói xong tôi rụt cổ lại, sợ Đoạn Kiều quay lại đánh mình. Nhưng tôi đoán sai rồi. Đoạn Kiều không hề dừng lại. Lát sau mới trả lời một câu giọng điệu khó hiểu. Biết rồi. Buổi tối tôi đắc ý khoe công với hệ thống. Hệ thống sen này, tuy tôi đã sửa vài câu thoại, nhưng cốt truyện vẫn hoàn thành. Tát nam chính, bắt nam chính xách hành lý. Tôi đúng là thiên tài mà. Hệ thống, cậu nói gì đi? Chuyện gì thế? Từ khi về hệ thống cứ im lặng. Chẳng lẽ là bỏ mặc rồi? Tôi xuyên không thành nữ phụ độc ác trong tiểu thuyết Long Mạo Thiên Nam Bình. Hệ thống bắt tôi phải tát nam chính thật mạnh. Sỉ nhục nam chính, nhưng vì tôi quá nhu nhược, lần nào cũng biến thành làm nũng, khiến mặt nam chính đỏ bừng. Đến hệ thống cũng phải hết cách. Đúng là nam chính bị cô bắt nạt thảm quá. Thảm đến mức cổ và tai đều đỏ hết cả rồi. Dù sao thì tôi hoàn thành nhiệm vụ là được rồi. Nếu cậu chê thì cậu lên đi.
Cứ mắng tôi làm gì? Tôi muốn tử hình. Trước tiên phải treo cổ đánh cô một trận. Tôi làm nhiều nhiệm vụ như vậy rồi. Chưa thấy ai nhu nhược như cô. Cô định dùng nước mắt bắt nạt nam chính đến chết à? Tôi và hệ thống đồng thời hừ một tiếng. Quay mặt đi. Không ai thèm để ý ai. Câu chuyện tiếp theo rất nhanh đã đến. Với tư cách là đại tiểu thư được nuông chiều, dựa vào việc bố của Đoạn Kiều từng làm tài xế cho nhà Lâm, tôi hoàn toàn bộc lộ bản chất độc ác. Ép nam chính phải trực nhật thay mình. Sau này trực nhật của tôi đều phải do cậu làm. Dựa vào cái gì? Nhưng trong lớp chỉ có cậu là người cao nhất. Sức lực lớn nhất thôi. Tay của cậu to quá. To hơn tay tôi nhiều thế này này. Tôi nắm tay Đoạn Kiều so sánh với tay mình. Vào khoảnh khắc tôi chạm vào Đoạn Kiều, thân thể anh ta liền cứng đờ. Nhưng tôi không phát hiện. Vẫn đang ngưỡng mộ sờ vào cơ bắp cánh tay anh ta. Tôi thì không được rồi. Làm không được bao nhiêu việc. Cũng không biết dọn dẹp vệ sinh. Không giỏi như cậu. Lần trước cậu giúp tôi xách hành lý cũng rất dễ dàng. Nói xong những lời này, tôi nghĩ có phải mình quá đáng rồi không? Kết quả Đoạn Kiều luôn hung dữ lại hiếm khi ngẩn người ra. Đúng là đồng đảnh. Anh ta thật sự lấy sổ trực nhật, gạch hết tên của tôi, sửa thành tên của anh ta. Với tư cách là một nữ phụ độc ác, trực nhật thì tính là gì? Đến cả việc đi lấy cơm bình thường cũng phải sai Đoạn Kiều đi. Không những bắt anh ta mang về, còn phải chê bai. Trong nguyên tắc Liễu Như Yên sai Đoạn Kiều đi lấy cơm, nhưng lại không đưa thẻ ăn cho anh ta, nên Đoạn Kiều phải đến quán ăn quen của mình mua. Hơn nữa tôi còn luôn mắng chửi anh ta, nhưng đến miệng tôi lại biến thành một hương vị khác. Sữa chua này ngon quá. Tôi nghe bạn cùng bàn nói phải xếp hàng rất lâu mới mua được. Đoạn Kiều, cậu giỏi thật. Cậu biết đấy, tôi luôn không chăm sóc được bản thân. Thẻ này chúng ta dùng chung nhé. Sau này cậu cũng phải luôn giúp tôi lấy cơm đó. Cậu nhất định sẽ chăm sóc tốt cho tôi đúng không? Đoạn Kiều mặt đỏ bừng không nói gì. Ngẩn người một lúc lâu mới không dám nhìn thẳng vào tôi mà mở miệng. Đáng ghét. Cô đang nói cái gì vậy? Cái giọng điệu ấm ức này là sao? Cũng sẽ bị cô mê hoặc như người khác sao? Đoạn Kiều nói một tràng những lời khó hiểu. Nhưng từ ngày đó, anh ta thật sự mỗi ngày đều giúp tôi lấy cơm trực nhật. Ngoài những điều này, tôi còn rất nhiều cốt truyện phải đi. Ví dụ như tôi phải nhốt nam chính trong phòng dụng cụ cả đêm vào mùa đông. Nhưng tôi nhu nhược, nên cắn răng nhốt cả mình vào trong. Tôi cũng không biết chuyện gì. Chúng ta có thể phải ở cùng nhau cả đêm rồi. May mà là ở cùng với cậu. Trong trường tôi thích cậu nhất đấy. Trong phòng dụng cụ lạnh lẽo chật hẹp, tôi khoác áo khoác của Đoạn Kiều lên người. Anh ta lạnh đến run rẩy. Im miệng, cô đói không? Đoạn Kiều lấy từ trong túi ra một túi sô-cô-la. Lạnh quá tôi không muốn đưa tay ra, nên ngửa đầu chờ Đoạn Kiều đút cho ăn. Đoạn Kiều quỳ một chân đút cho tôi. Đút cho tôi, ăn xong lại lấy bình giữ nhiệt ra cho tôi uống nước. Chết tiệt, tôi đúng là quá độc ác. Buổi tối tôi không biết vì sao, mơ mơ màng màng ngủ thiếp đi trong lòng Đoạn Kiều. Tỉnh lại tôi vội vàng bò dậy khỏi lòng anh ta. Trong lúc hoảng loạn không biết chạm phải thứ gì cứng rắn. Chỉ nghe Đoạn Kiều rên lên một tiếng. Tôi giật mình nghi hoặc hỏi đây là cái gì? Cái ly sao? Sao lại nóng vậy?